Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm thịt heo quay nha. Thì thịt heo quay á, nói chung làm cái da lúc nào cũng là khó nhất. Tại vì á, có lúc nó giòn rồi có lúc nó không giòn. Rồi mình phải biết chọn thịt như thế nào. Thì Diễm làm cũng rất là nhiều lần. Trước khi mà đăng cái video này nè thì Diễm cũng rút ra được một số cái kinh nghiệm. Thì Diễm sẽ chia sẻ trong video. Bây giờ mình cùng nướng heo quay với Diễm nha. Về thịt heo á, thì mình lựa thịt ba rọi. Thì ba rọi á, mình lựa ở dưới cái lớp da nó có một cái lớp mỡ dày dày á, thì cái da như vậy nó sẽ dễ giòn hơn. Và Diễm thấy á, thường Diễm mua thịt tươi của Na Uy á, thì Diễm thấy làm cái da rất là khó giòn. Trong khi thịt á, mà Diễm mua về xong Diễm cất tủ đông đá đó, rồi mình rã đông mình ướp thì cái da nó lại dễ giòn hơn. Vậy thì nếu mà mình làm mà da mình chưa có giòn á, thì mình cũng có thể thử cho thịt vô tủ đông đá tuần chẳng hạn, rồi mình lấy ra mình làm thử nha. Thì Diễm có một cái miếng này là 1,3 kg nè. Diễm lấy một cái nồi, Diễm để cái mặt da xuống dưới. Mình cho vô một ít nước nha, đừng cho nhiều, miễn mình thấy là nó ngập lên cái mặt da là được. Thì Diễm cho cái này là khoảng hơn 200ml nước á. Cái nồi nó vừa đủ miếng thịt ha. Sau đó mình sẽ cho vô đây 2 muỗng canh giấm. Thì giấm thì mình lưu ý là mình sử dụng giấm công nghiệp nha, đừng sử dụng giấm táo hay là giấm gì mà có đường trong đó, thì nó sẽ làm cái da mình không được giòn. Mình bật bếp lên đó, mình nấu cho cái nước này nó vừa sôi, mình hở cái da lên nha, để cho nó chín đều á. Nước vừa sôi á thì mình tắt bếp, mình lấy cái miếng da này ra khỏi cái nồi liền ha. Cái mình làm như vậy nè, để cái da nó săn lại tí xíu chứ không phải là nó chín nha. Nó săn lại để tí xíu nữa mình rạch á thì nó dễ dàng hơn. Đó, Diễm thấy nó săn lại rồi thì Diễm vớt ra liền, thì khoảng cỡ chừng 1 phút à. Mình vớt miếng thịt ra thì bây giờ mình đi lấy một con dao bén á, mình xẻ cái miếng thịt ở trong ra. Tùy cái miếng thịt mình to hay nhỏ ha, thì cái miếng thịt này á, Diễm sẽ làm 3 làm 4 đường á, mình có thể xẻ ngang hoặc là xẻ dọc, hoặc là xẻ thành từng cái ô vuông cũng được, đặng mình ướp cái gia vị vô cho nó thấm á. Đừng có cắt phạm vô cái da là được ha. Đó, Diễm cắt như vậy. Mình xẻ như vậy á, cũng giúp cho cái nước ở trong thịt đó nó chảy xuống, chứ nó không có bốc hơi lên trên cái mặt da, làm cho da nó không có giòn. Bây giờ mình pha hỗn hợp gia vị thì Diễm có 1 muỗng cà phê muối, 3 muỗng cà phê đường, 1/2 muỗng cà phê bột tỏi, 1/2 muỗng cà phê bột hành, 1 muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Và ở đây Diễm có cái bột ớt chuông á, mà nó đã xông khói. Thì Diễm thấy á, niêm heo quay á, mình cho cái bột ớt đã xông khói này vào thì cái mùi heo quay của mình nó rất là thơm. Còn nếu mình không tìm được á, thì mình không cho ha. Diễm sẽ cho vô 1 muỗng cà phê. Và ở đây là Diễm có cái hũ gia vị này, nó tên là umami. Thì cái này Diễm mua ở trong Coop. Thì mình coi cái thành phần của nó thì nó cũng có tiêu, rồi có bột ớt, có nước mắm, có nước tương mà dạng khô á, cho nên là lúc mình nêm vô thì nó thơm. Còn nếu mà mình không có cái này á, thì mình cho chao hoặc là bột nêm cũng được. Thì Diễm cho 1 muỗng cà phê. Và mình sẽ cho 1 muỗng cà phê tiêu. Mình trộn cái hỗn hợp này lên cho nó thật là đều với nhau để mình mang đi ướp thịt. Thì nói về chao á, nếu mà mình cho chao thì mình sẽ không cho muối nha, tại vì chao nó đã mặn rồi đó. Với cái lượng thịt này á, thì mình có thể cho từ 1 tới 2 cái viên chao ha. Mình cho cái hỗn hợp gia vị đều hết trong mấy cái rãnh của thịt đó, rồi mình massage làm sao cho cái hỗn hợp khô này nó tan đều ra hết nha. Nhớ là tan đều ra hết thì lúc mà mình nướng á, cái thịt nó mới ngon, chứ mấy thì nó sẽ đóng lại thành giống như cái bợn á. Rồi Diễm có 2 cái tờ giấy nhôm nè, Diễm đặt nó lên với nhau. Sau đó mình sẽ để cái miếng thịt, cái phần da lật lên trên. Rồi mình dùng cái giấy nhà bếp á, mình thấm cái phần da này cho thiệt là sạch luôn nha. Sạch hết những cái gia vị mà nó dính lên á, và cái da nó cũng khô nữa. Ở đây Diễm có cái con dao này thì nó cũng giống như là dao lam, hoặc là mình không có thì mình dùng cái mũi dao nhọn. Mình sẽ rạch vài đường lên trên cái mặt da đó, giúp cho giống như cái da nó bung lên vậy đó. Thì nó dễ dàng, lúc mà mình nướng á, nó sẽ dễ dàng giòn và nó nở ra hơn là mình để nguyên cái mặt da. Còn không có nữa thì mình lấy cái đồ nhọn á, mình xăm cũng được ha. Đó, mình cứ rọc về. Và lưu ý đừng có rọc sâu quá nha. Sau đó Diễm sẽ siết cái này lại, mình ép sát cho cái giấy nhôm nè vào cái miếng thịt. Thì mình làm như vậy cái miếng thịt của mình á, khi nướng xong á, cái nước thịt đồ nó còn trong đây và cái thịt nó không có bị khô.
Đó, mình túm lại và mình nướng rất là sạch sẽ, nó cũng không có bị ra nước á, nó không có bị văng ra ngoài nhiều làm dơ cái lò của mình. Rồi mình để ở đây, bây giờ Diễm đi pha cái hỗn hợp muối và giấm. Thì Diễm có 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh giấm. Mình lưu ý là giấm này giấm công nghiệp nha, nó không có đường trong đó ha. Và mình sẽ khuấy cho giấm và muối này nó tan với nhau, tan càng nhiều càng tốt ha. Thì Diễm cũng thử nhiều cái công thức, có công thức là cho cái lớp muối lên rồi mình để heo quay vô mình nướng, thì Diễm thấy cái đó cái da nó cũng giòn, nhưng mà cái da nó rất là dễ bị mặn. Trong khi cái cách làm này thì da nó giòn xốp và cái da không có bị mặn mà cũng không có nghe mùi giấm luôn. Mình sẽ thoa một lớp lên trên cái mặt da nha. Sau khi thoa xong á, thì tùy mình muốn nướng liền hay là mình muốn để sang ngày hôm sau thì Diễm sẽ nướng liền luôn. Mình để cho da nó ở ngoài nhiệt độ phòng á, mình để khoảng 30 cho tới 60 phút cho cái mặt da nó thiệt là khô. Hoặc là nếu mà mình cất vô trong tủ lạnh qua đêm á, thì hôm sau mình nướng cái da nó còn dễ giòn hơn nữa. Cái này là Diễm đã để được 30 phút nè. Thì mình sờ lên mình thấy cái tay mình nó không có còn cái độ ẩm, không có còn cái nước á, là được nha. Mình sẽ phết thêm một cái lớp giấm và muối lên da heo nữa, rồi bắt đầu mình cho đi nướng. Thì lò nướng á, mình làm nóng lò trước nha. Diễm làm nóng lò là 160 độ C, 320 độ F, và mình đặt cái miếng thịt ở rãnh giữa của lò. Mình nướng trong vòng 30 phút. Nướng nhiều cái thì Diễm rút được kinh nghiệm là cái nhiệt độ rất là quan trọng, và thời gian nướng cũng vậy nữa. Diễm thấy nếu mà mình nướng ngắn quá thì cái da heo nó không thể nào mà nó giòn được. Sau 30 phút thì Diễm sẽ lấy cái miếng da này ra và Diễm phết thêm một cái lớp giấm và muối lên nữa nha. Mình phết một cái lớp mỏng. Mình phết như vậy nhưng mà cái da heo này nó sẽ không có bị mặn. Sau khi phết xong rồi thì mình lại tiếp tục mình nướng thêm 30 phút nữa ở nhiệt độ là 160 độ C, 320 độ F. Với một miếng heo quay mà khoảng trên 1 kg thì Diễm thấy mình nướng phải ít nhất 2 tiếng thì cái da nó mới giòn được. Cái này là sau 60 phút rồi. Thì bây giờ Diễm lấy ra và Diễm phết thêm một lần nữa giấm và muối. Vậy là tổng cộng là mình phết 2 lần ha. Rồi mình lại tiếp tục nướng ở nhiệt độ là 160 độ C, 320 độ F thêm 30 phút nữa. Vậy là tổng cộng thời gian mình nướng sẽ là 1 tiếng rưỡi nha. Diễm thấy 1 tiếng rưỡi này sau đó mình mới tăng nhiệt lên thì cái da heo của mình nó mới giòn được. Sau 1 tiếng rưỡi thì Diễm lấy ra và Diễm phết lên cái mặt da một cái lớp dầu mỏng nha. Dầu này nó sẽ giúp cho cái nhiệt của da nó được tăng nhanh á, thì nó sẽ mau bung cái da lên và cái da nó giòn. Còn nếu mà mình để không thì cũng được, nhưng mà Diễm thấy thoa cái lớp dầu này thì cái da nó giòn và nó giòn lâu hơn. Lúc này mình sẽ chỉnh nhiệt độ nha, mình tăng lên là 220 độ C, 428 độ F. Và mình sẽ nướng thêm từ 30 cho tới 40 phút nữa. Mình nướng khoảng cỡ 25 phút thì nếu mà mình thấy cái da nó chưa có phồng lên nó nở ra thì mình chuyển sang cái chức năng là mình bật quạt nha. Tại vì có thể cái nhiệt lò của nhà mình nó yếu quá, lúc mà mình bật quạt lên thì cái da nó sẽ nở phồng lên. Thì cái này Diễm để cái nhiệt bình thường là nướng không quạt 220 độ C. Diễm nướng khoảng 35 phút thì Diễm thấy cái da nó nở phồng lên hết. Mình lấy ra thì mình sẽ để cho thịt nghỉ khoảng 20 cho tới 30 phút rồi mình hãy cắt nha. Tại vì cái nước thịt cần cho nó rút lại trong thịt cho nó ngon, chứ mình cắt ra thì nó chảy ra ngoài hết uổng lắm. Diễm thích cái da là nó như vậy nè. Mình nhìn như vậy nhưng mình ăn ở trong nó giòn và nó xốp, chứ không thể kiểu là cứng và nó giòn rất là lâu. Để Diễm cắt ra nha. Da nó giòn gụm luôn, và để sang ngày hôm sau Diễm hâm bằng lò vi sóng lại Diễm thấy vẫn còn giòn. Tổng cộng thời gian nướng là hơn 2 tiếng, vì vậy mà cái thịt nó rất là mềm để Diễm bóp và nó không có bị khô nữa. Vitu thì nó rất thích ăn như vậy, trong khi nếu mà nướng nhanh quá thì ảnh nói dai, ảnh không thích. Diễm sẽ làm thêm một video nữa cũng nướng heo quay như vậy mà theo kiểu nướng của người Na Uy nha. Cái này thì mình ướp gia vị theo kiểu nướng của châu Á. Đó, đây là cái miếng thịt, cái lớp da nó xốp chứ không phải nó cứng nha. Và thịt ở trong nó không có bị khô. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món heo quay này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.